over. I'm making my way through the hills and deserts. I thirst for hope. I don't know what I'm looking for, but I'll know. Yeah.
here to me. Yeah. Wow, so what's so much energy drink for? For Hong. Oh, why did she need so much? I'm not Kawasa. Fine. Hong, why do you have so much energy drink for? Why am I there? It's mine. No, it's mine. Guys, right, we ready yet? Woo! Yes! Let's go! It's mine! You know it's mine. Whatever. You excited, hon? Yeah. Are we there yet? Soon! Oh, it takes so long! Can you stop complaining? Yeah, Tina? Yeah, Tina. Yeah, Tina. Hey, always complaining. Why disagree? Why disagree? For me and you might get some kisses. Don't have a dirty mind. Just be a classy guy. Buy me a ring. Buy me a ring. Thank you. I've received your flowers today, honey. Oh, okay, hope you like it, honey. I do. I love you too. I'll see you at home. Okay, see you, honey. Bye bye. Bye. Bye.
Excuse me, everyone. Just want to say something to my girlfriend. Honey, I know this sounds crazy. Since I first met you, I really knew you're the one who I can spend the rest of my life with. Look into your eyes, I see happiness and future. I will hold your hand until the last moment, and we love you every single second. Will you marry me, honey? Yes. Cầm tay em giữa lời hát vang, mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể. Được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao, có ai kề bên cùng chia nhau ngọt vui đắng cay, buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động. Em xua tan những ngày bồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể, sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc hề hà nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể, khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đàn chúc. Cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu, và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu, và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối.